Đó, cả nhà biết không? Đó là anh chủ đó. Anh không ăn khác hả? Ăn bún riêu luôn hả? Canh bún hả? Dạ. Ngày nào không ăn đó. Trời ơi, hay vậy. Ngày nào không ăn bún riêu, canh bún ngày nào không ăn đó. Dạ. Đó. Sáng thì nắng, chiều thì mưa cả nhà ơi. Xin chào cả nhà, Gia Phú Gia Mèo rất vui được chào đón cô chú anh chị cùng tất cả các bạn đã đến với Film Food Travel. Hiện tại thì Phú đang ở đối diện trường tiểu học Lê Quý Đôn. Đây là hẻm, gọi là hẻm tại vì ở ngoài để là các bạn hẻm, cái đường này nó bự lắm. Ngày hôm nay chúng ta sẽ đi ăn bún riêu canh bún Bạch Tuộc, một địa điểm mà mình mới phát hiện, nhưng mà thực sự là ngày hôm nay là thứ tư đi rồi đó, tại bị đi mấy lần là bị dính ngày như cô nghỉ đó, không phải sắp xếp kéo dài thời gian ra. Thì để đi đến đây dễ thôi, mọi người cứ đi qua cầu Nguyễn Văn Cừ, vòng rồi xuống đường Trần Xuân Soạn ở dưới, rồi mình chạy tới đường số 903 đối diện trường học luôn. Thôi bây giờ chúng ta vào trong tìm hiểu nha. Cô cũng mới bắt đầu dọn ra thôi, tranh thủ. Quên nữa, thôi lát chia sẻ. Rồi cả nhà ơi, thì bây giờ là trong lúc đợi nãy giờ chị bày ra khách cũng đã vô rồi, bây giờ chúng ta mình vào hỏi chị một xíu. Em chào chị tên gì ạ? Tên Thắm. Thắm. Dạ, chị Thắm chị bán ở đây lâu chưa? Bán đây mấy năm. Mấy năm rồi. Bữa nói chung là bữa giờ em đi là bị hụt mấy lần, bữa nay mới tới đây giới thiệu cho mọi người được. Thì không biết là chị bán chính xác từ mấy giờ đến mấy giờ chị? Bán từ 10 giờ rưỡi cho tới 4-5 giờ chiều. 4-5 giờ chiều. Ngày nghỉ là mình sẽ nghỉ như thế nào? Ngày nghỉ, ngày Chủ nhật nghỉ. Ngày Chủ nhật nghỉ với ngày chay nữa đúng không? Ngày chay nghỉ. Dạ. Rồi thì bây giờ mình sẽ xem các nguyên liệu xem của chị nha. Chị bày biện bên đây nè, mình xem bên đây trước đi. Ở đây là chị có bún riêu với canh bún thôi đúng không chị Thắm? Bún riêu canh bún. Nè, đây là có cà chua nè, rau muống, giá. Em thấy mình có 2 loại chả hả chị? 3 loại chả, mà hôm nay có 2 loại, có loại chả cá nữa. Có một loại chả cá nữa. Wow. Đây là chả lá và chả lụa. Chả lụa. Đây là cua, gạch cua. Gạch cua. Đây là có cua hay là có thịt chị? Cái này cua hay là gạch cua với lại thịt đó. Dạ. Lậm nhân. Ở dưới đây là có ốc nữa nè cả nhà. Ốc với chiên rắc hành và hành phi trên đây. Hiện tại thì nãy giờ em là chưa có hình dung được là khi mình bán thì cái giá và cái món ăn nó sẽ như thế nào. Tô ốc 30.000, còn giò là 40.000, đầy đủ là 40.000 đặc biệt á. Đầy đủ là 40.000. Tức là ốc, mực là riêu.
là riêu là phải có cái này luôn, riêu chả là 30. là có chả luôn. Có À. 30. Ồ, còn cái da heo thì sao chị? Da heo này là mình ai khách ăn thì nhu cầu thì mình gọi thôi. À, là không có tính tiền. Không tính tiền. Không có tính tiền. Dạ. Bắp, ốc và mực 40 là có thể là cũng có đầy đủ luôn, và có thêm cái cục sữa giò nữa. À, đây là nước lèo của chị nè cả nhà ơi. Đây chị thấy tiền. Xương với da 25.000. À, có xương với da 25.000 nữa. Xương da. Để bán đa dạng lắm, từ giá hết đó. Vậy coi như là giá thấp nhất là 25. Giá thấp nhất đó là 20. 20 nữa. Chả cua. Chả cua là 20. Chả với cua thôi. Ừ. À. Còn là xương với lại chả đó là 20, 25. Dạ. Rồi. Tức là ai không thích ăn thịt thà gì đó thì thôi 20.000 ăn thôi. riêu với chả thì 20. Đầy đủ mức giá cho cả nhà luôn. Trời ơi, xui quá vậy. Đi qua đây bữa nay lại có cái tiếng khoan này. Đó là nước lèo ấy, có huyết nè, cà chua, đậu hũ. Đây, đây cả nhà. Vô đi. Thì chị làm cũng rất là kỹ, tức là bán tới đâu chị mới gấp một cục giò rồi chị làm nóng lại rồi chị bỏ vô tô. Đó. 25.000. Đó, thêm đậu hũ rồi huyết. Nha, mình cùng nhìn nước lèo nha. Đây là nước lèo chỉ có cà chua, huyết thôi đúng không chị? Cà chua huyết. Và lúc sớm là chị nấu với chắc là cũng giò nọ chung. Giò đầy đủ hầm trong đây hết. Dạ. Rồi mình vớt ra. Dạ. Chứ để nó mềm. Cả nhà biết không là ở đây là chị thuê, rồi chị thuê ở trong nữa. Không, đây không có thuê. À. Đây là ngồi từ nào cũng được. À dạ, tại vì được biết là chị phải thuê cái nhà ở trong để nấu. chị nấu, còn cái nhà mình ở chỗ khác. Dạ. Để cho đỡ mất công. Em điều tra. Rồi thì ngoài ra đây là bạch tuộc đúng không chị? À, cái này ví dụ mình có bán lẻ không chị? Có, mình mua bao nhiêu thì mình bán bấy nhiêu thêm. Ai ăn tới thêm 20-30 thì mình cắt thêm. dạ. Chẳng hạn như kêu thêm chén thì mình chỉ bán 20 thôi. 20. Dạ Còn rồi. thêm nữa thì 30, 40. À. Tùy khách. Dạ. Đó rồi. Bây giờ chắc là nhờ chị làm giùm em một cái tô đầy đủ đi 40 đúng không chị? Dạ. Rồi nè cả nhà ơi, ở đây là chị bán là có canh bún và bún riêu nha. Rồi ở đây là hai Phú ăn bún riêu. Rồi chị làm cho em một tô bún riêu. Canh bún với bún riêu thì bán cũng giống nhau thôi đúng không chị? Nguyên liệu Khác chỉ bún thì ấy thôi, còn nước cốt thì cũng dạ. giống nhau. Chả ốc này nọ bán thêm thì sao chị? Toppy thì thêm toppy thì thêm Ví dụ mà mua một cái chả lẻ 5.000 cây. 5.000 cây, chả lụa cũng vậy. Chả lụa thì miếng cũng 5.000. Miếng cũng 5.000, ốc thì bán là Ốc thì 10.000 cho tới 20.000, muốn ăn thêm thì dạ. Rồi còn cái này cua thì cắt, ai muốn thì ăn thêm miếng thì cắt 5.000. 5.000 rồi. Chỉ có cái ốc là 10.000 rồi, Ốc mực là 10.000. nó cao hơn rồi, chị cứ làm tiếp ạ. Nếu mình ăn mắm tôm hay là chị có làm một cái loại nước chấm gì đặc biệt hơn không? Không, chỉ có mắm tôm thôi, Dạ. tự ăn tự pha. Dạ. Tự ăn thì tự pha. Rồi. Giờ con hay giờ nạc? Dạ lấy em giờ nạc đi. Răng dạo này già yếu rồi. Dạ. Nè, chị kiếm cục nạc cho. Nạc da da nha. Dạ. Vậy đi ha. Đây là bán đúng vậy đúng không chị? Không, cái này là chỉ bớt lại. À bớt lại. Nãy cùng nãy nhỏ quá chị bớt lại lấy rồi em hết hồn. Chị có bán đúng em nha để mọi người xem ta để ăn cho đúng. Đó, vậy là đủ 40.000 giờ thấy.
hủ với huyết nữa. Có tiền. Tiền. Một con. Nãy em biết mua với kim vịt. Chị có cái chén nhỏ không? Dạ chị lấy em thêm bạch tuộc nha, mà để chén nhỏ giùm em nha. Ok, thì mình trước khi ăn lại chia sẻ lại cho cả nhà thì quán chị Thắm bán từ 10 giờ rưỡi cho tới khoảng 4-5 giờ chiều. Thì ở đây sẽ có ốc, bạch tuộc, rồi chả, rươi chả, rồi mấy loại chả nữa, da heo nữa, rất là nhiều, rất là phong phú ở một cái quán vỉa hè như vậy. Giá thì sẽ dao động từ 20, 25, 30, 35, 40 cho mọi người thích ăn như thế nào thì để có thể dễ lựa chọn. Thì đa phần thì Phú thấy là cái bún riêu bạch tuộc là bánh canh bún bạch tuộc thì ở bên quận 8 mới có, thì chính vì phát hiện ở bên quận 7 này cho nên muốn giới thiệu đến cả nhà. Và sẵn đây cũng có một cái thông tin chia sẻ luôn, thì những ngày gần đây tụi mình đang cố gắng quay cuốn chiếu để tranh thủ sắp xếp cũng như là tìm hiểu để mà bắt đầu đi miền Tây thử để quay một số clip để gửi đến cho cả nhà đón chờ xem nha. Còn bây giờ thì cái clip này lên là mình đã ở dưới nhiều khi đúng là các bạn xem là mình đang ở dưới miền Tây rồi. Thôi bây giờ Gia Phú và mẹ xin mời cả nhà của chú anh chị cùng tất cả các bạn chúng ta thưởng thức bún riêu bạch tuộc. Thực sự là giờ Phú chế biến gì giờ? Đây là có mắm tôm nè, cái này bạn mẹ thích lắm nè. No. Và đây là nước me. Chúng em thử coi. Ngoài nước me chua quá thì cho một chút vô đây. Và đường. Mình thích ngọt ngọt. Ớt. Vậy đến thôi. Làm đại chấm đại, không biết. Tôi nghe nó mùi nó nồng thế. Nhìn cái màu thấy nó nào là thấy nó đậm rồi, nó màu tím đậm nè. Là ớt ở quán này cả nhà được xay vào nè. Chung là chị làm ở trong á, cái mắm me này thì chắc là phải lắc lên, tại vì nó lúc nãy mình nghĩ vô thì nó chua chua, nó bị hơi loãng á, nó bị cái nước á. Rồi ăn thôi, nếm thử nước. Ui nóng. Nước nó sẽ hơi nhạt một tí, cho ai thích ăn đậm thì cái vị cà chua, nước là nó cà chua cho nên cái ngọt nó từ chua chua của một chút cà chua, và có cái vị của giò heo, thịt heo nữa. Nhưng mà để đậm đà thì bởi vậy mới nói là ăn bún riêu canh bún thì mình phải có mắm tôm vào thì nó sẽ đậm đà cái nước hơn. Cái này vị nó thanh. Đây. Giá được rồi chị cho thêm nước lèo, mà nước còn nóng lắm. Đây uống xịt mắm tôm luôn. Vừa thôi. Đó, ớt cho những ai thích cay. Cái chén này là Phú mua thêm 20.000. Đó, với bạch tuộc thêm. Đây, ăn cho nó đã. Rồi. Thấy bạn nói hay không? Chọn đi vậy? Bán hết cho học thích chồng à. Vậy là quận 7 cả nhà có một địa điểm ăn bún riêu bạch tuộc rồi nha. Cố gắng lắm á, tụi mình cố gắng đi kìm đầy đủ món ở các rải rác các quận để cho những ai có thể không có phải mất công đi xa thưởng thức. Bỏ rau vừa ăn nó thơm. Còn nhỏ lớn là Phú không ăn rau. Bắt đầu tới em 23 tuổi đi làm nhà hàng bắt đầu mới ăn rau. Pha đại thì cũng được. Vị mắm tôm hơi đậm, phải pha loãng hơn. Một cái đó đưa xuống thoải mái hả? Tại mọi người sợ, mọi người nhức đầu, tại mọi người cũng thông cảm cho cái việc mà đưa lên máy lên xuống, tại vì muốn quay những cái cận cảnh, những cái đồ ăn như vậy mà cái máy thì nó buộc phải lấy nét, cho nên là khi cứ phải lấy chậm để cho cả nhà xem. Nếu mà nhiều
bạn mà coi mà không thích quá thì tụi mình sẽ tìm cách mình đổi lại, thì mình sẽ không có chấm, mình sẽ để như lên vậy, mình chấm đi cho cả nhà dễ, mà cũng tùy nha, em tùy địa điểm, tùy hoàn cảnh nữa. Cái đậu hũ ta sẽ đặt ở trong chứ không có bị rỗng, và nó cũng không phải là dạng loại đậu hũ giòn. Này ăn không nha, Đây là riêu cua. riêu cua. Có cua, nó hơn một cua nhưng mà cái thịt đó, tỷ lệ thịt nó sẽ nhiều hơn, ăn rất là đậm vị. Để rau ốc Rồi, để là trên muỗng coi thử. pha đại mà cũng được, ngon. Đó, miếng chả. Ê, miếng chả này cả nhà ơi. Ăn luôn. Rồi, ăn luôn hả? Ốc của chị bán á, nó rất là giòn sực luôn á. Chả chỉ sắc cũng dày nữa, cũng đầy đủ, thấy nó cũng ổn với giá tiền á. Triệu đưa triệu à, 2 triệu cái tháng sau đưa triệu à. Đó, tháng sau đưa thôi. Zoom vô để lên muỗng này. Rồi. Chấm à? Chấm. Hồi nãy thật sự á là cái bạch tuộc này nha, là Phú nhờ chị đem ra để quay cái cả nhà trong cái thao đó, chứ thực ra là chị bán tới đâu chị chỉ lấy một miếng ra thôi, một cái phần ra thôi, rồi mình bán tới đâu là chị bắt đầu chị làm nóng rồi chị mới cắt ra từ đó, chứ không có đem ra để mà một vậy ở ngoài đâu, thì để bên trong rồi. Đây bỏ thêm ớt vô, đổ bạch tuộc vô luôn. Đó, chén 20.000. Trộn nãy giờ chờ còn đại ca giò heo. Rồi đó chứ có trước sau nghe được một đại cảnh. Nó có trước Không ăn bún nhiều á, nói chị nha, chị bỏ bún nhiều không? Quyết đúng rồi, nãy chưa ăn quyết đúng không? Quyết này ăn nó hơi già một chút, nó đặc. Chùm cuối thôi, mực tác hồi mình ăn cuối. Nhìn một lần. Bạch tuộc mình ăn cuối thì mình nhìn lại lần nữa nha, rồi cho nó để đi. Đồ ngon mình ăn cuối. Đây, trời ơi cái cục này bún nó len lỏi. Kế bên có quán nước là bán rau má, trà tắc, nước mía, nước ngọt các loại. Đó, giới thiệu luôn, tại vì thật sự là nhờ chị đây mình để mình liên hệ, tại mình không có nắm được cái giờ bán của chị Thắm. Mình có xin số, mình để số lại để bữa nào bán là gọi mình. Đó, ăn cục này nữa nha. Rồi hốt miếng bún luôn. Thật mà, nhưng mà vẫn có độ săn chắc. Giờ không dọn trả lời luôn. Trời ơi, rồi không biết sao anh. Lần cuối luôn rồi, húp. Mọi điều chỉ bỏ hơi nhiều một xíu thôi. Hốt tay cuối rồi. Đó là trước. Rồi cho đến hồ đi nha. Đó cả nhà biết ha, đó là anh chủ đó.
Anh không ăn khác hả? Ăn bún riêu luôn hả? Canh bún hả? Dạ. Nhà nào không ăn hết đó. Trời ơi, hay vậy. Nhà nào không ăn riêu, nhà nào không ăn đâu. Dạ. Đó. Ủa sao thấy xéo xéo vậy? Yeah. Mặt này là mặt đang bị nhăn nắng nghe cả nhà, không phải cười nha. Mà rồi thì nói chung ngày hôm nay rất là vui là đã giới thiệu được cả nhà một địa điểm ở bên quận 7 nữa, là món bún riêu và canh bún bạch tuộc với giá từ 3 bạch tuộc là giá khác nha, không phải 20 nha. Nếu mà 20 thì cả nhà có thể hỏi xem tô 20 thì lấy bạch tuộc thì nó sẽ ít hơn một chút xíu. Mà ăn gì nó không có đã đâu, mình ăn từ tô 35, 35 đổ lên đi, ăn cho nó nhiều. Rồi thì nói chung là xét tổng quan về hương vị ở đây á, thì bún riêu canh bún thì mỗi nơi nó cũng sẽ hương vị nó cũng sẽ na ná nhau, nhưng ở đây thì mình có thể thấy là chị làm cũng rất là kỹ nè, rồi đồ bề đạt chị bày biện rất là ngăn nắp và vệ sinh. Thôi thì mọi lần đã quay những nơi khác rồi thì bây giờ đã có địa điểm quận 7, cho những ai ở gần quận 7 chúng ta có một địa điểm mới để chúng ta có thể đến thưởng thức khi mà thèm bún riêu hay canh bún. Rồi nhớ nha, đây là cái hẻm 903 nhưng mà nó như cái đường, hay mình gọi là đường hẻm đi. Thì đó, đối diện ngay trường tiểu học Lê Quý Đôn luôn, nhìn qua là thấy. Chị không bán ngày Cha và Chủ nhật nha. Rồi cảm ơn cả nhà đã theo dõi clip từ nãy đến giờ. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Và cũng đừng quên chờ đợi những clip miền Tây phía tới nha. Cảm ơn cả nhà rất là nhiều.